Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta cùng nhau làm bánh khoai mỡ chiên nha các bạn. Món ăn đường phố rất hấp dẫn, có cách làm vô cùng đơn giản với nguyên liệu dễ tìm. Những chiếc bánh xinh xắn, ngoài vàng giòn, trong bùi dẻo, với màu tím bắt mắt đặc trưng của khoai mỡ. Mùi thơm, vị ngọt thanh pha chút béo béo, ăn rất dễ ghiền. Các bé nhỏ cũng sẽ rất thích. Nào chúng ta cùng bắt đầu nha. Các bạn tham khảo vài nguyên liệu đơn giản sau đây trước khi mình bắt đầu nhé. Đầu tiên mình sẽ sơ chế khoai mỡ. Khoai mỡ này mình đã gọt vỏ và rửa sạch sẽ rồi. Bây giờ mình sẽ cắt nó ra thành từng khoanh mỏng để hấp cho nó nhanh chín nha. Và cũng dễ tán nhuyễn hơn. Nhìn màu tím đẹp ha các bạn. Cắt xong rồi mình cho nó vào sửng để hấp. Ở Việt Nam khoai mỡ có rất nhiều và rẻ. Còn ở Mỹ thì khó tìm mua được lắm. Khoai này là nhà mình trồng này các bạn. Mình để 5 tháng nay mình mới đào lên ngày hôm qua. Chắc nó già quá nên trên dây leo nó cũng có củ luôn. Luộc lên ăn cũng bùi ngon lắm. Bạn nào không có sửng hấp thì mình hấp cách thủy hoặc luộc cũng được ha. Sau 20 phút thì khoai đã chín rồi nè các bạn. Mình cho nó ra đây. Và mình dùng cái nĩa này nghiền nóng luôn cho dễ ha. Các bạn xay cũng được, tùy thích. Miễn là nó nhuyễn là được. Do khoai mới đào nên khoai nó hơi nhão nha. Nếu mà khoai để lâu hơn nó sẽ ráo và bùi rất ngon. Tiếp theo mình sẽ cho vào tô nè, bột nếp, bột năng, rồi đến đường và dùng phới lòng trộn lên cho đều trước ha. Rồi đến khoai mỡ nè, đến sữa đặc, và sữa tươi. Mình cũng có thể thay thế sữa tươi bằng nước cốt dừa nha các bạn. Trộn sơ lên cho nó đỡ bị dính tay á. Rồi bây giờ mình rửa tay sạch và áo bột vào tay cho nó đỡ dính tay ha. Sau đó mình dùng tay nhào bột cho dễ nha các bạn. Mình nhào cho đều ha. Mới đầu các bạn thấy nó hơi khô, không sao đâu. Với lượng sữa đặc và sữa tươi như vậy là vừa rồi đó. Tuy nhiên vì độ hút nước của bột hoặc độ khô nhão của khoai có thể khác nhau á, nên khi nhồi gần xong, nếu thấy bột nó hơi khô hoặc nhão thì các bạn có thể thêm chút xíu bột hoặc sữa tươi nhé. Mình nhào xong rồi nè. Nó dẻo mịn như vậy và không dính tay như vậy là được rồi nè các bạn. Giờ thì mình dùng ráp bọc lại để cho bột nghỉ khoảng 30 phút cho bột nó đủ nở nha. Sau 30 phút rồi mình tạo hình để chiên luôn ha các bạn. Mình nắn tròn nhỏ nè và ép vào vo dài dài cho nó giống ngoài hàng nha. Khi ăn cũng dễ cầm hơn nè. Bánh này dễ làm lắm các bạn. Các mẹ có thể tập cho các bé làm và nắn bột để các bé trải nghiệm. Các bé sẽ rất thích đó. Mình có một lưu ý nhỏ là các bạn làm với số lượng nhiều á, khi nắn bánh đến đâu các bạn nhớ bọc ráp lại để bánh không bị khô nha. Hoặc là vừa nắn bánh mình vừa chiên luôn cũng được. Mình làm rất ít, rất nhanh nên không cần đậy ráp. Rồi mình đến công đoạn chiên nữa là xong hết các bạn. Cho dầu vào chảo nè. Thử đũa. Khi thấy dầu sôi nhẹ xung quanh đũa là dầu đã nóng rồi đó. Mình cho bánh vào chiên luôn. Mình để ở mức lửa vừa nhỏ. Khi mặt dưới vàng nhẹ rồi mình trở qua mặt còn lại. Và mình đảo đều bánh để bánh không bị cháy nha các bạn. Bánh vàng như vậy là được rồi nè. Mình gấp ra luôn. Các bạn nhớ lót giấy thấm dầu bên dưới nha.
Khi bánh nguội bớt nó sẽ sậm màu hơn chút nữa là vừa và đẹp ha. Rồi mình lần lượt vớt nó ra nè. Và tiếp tục cho bánh khác vào chiên tiếp. Lưu ý là nhiệt độ của bếp và độ dày mỏng của chảo có khác nhau, nên các bạn nhớ gia giảm độ lửa cho phù hợp để bánh chín từ bên trong nha, và vàng đều bên ngoài. Mình vớt cái cuối cùng ra nữa là xong rồi nè. Nhìn hấp dẫn quá các bạn ơi. Giờ thì mình thưởng thức thôi. Mình bẻ liền ra cho các bạn xem bên trong nè. Nóng hổi vừa thổi vừa ăn luôn nha. Mời các bạn. Bánh thơm lắm. Bên ngoài vỏ bánh vàng giòn, bên trong là nhân khoai tím đẹp, vị bùi bùi dẻo dẻo, vị ngọt thanh nhẹ vừa phải, ăn hoài mà không chán luôn á. Bánh này phải ăn nóng giòn ngay sau khi chiên là ngon nhất nha các bạn. Nếu để lâu bánh hơi cứng, các bạn có thể chiên lại hoặc bỏ vào lò vi sóng quay 1 phút là ăn sẽ ngon hơn nha. Chúc các bạn làm bánh khoai mỡ thật ngon nhé. Nếu thích video nhớ nhấn like, chia sẻ cho bạn bè cùng xem và đăng ký kênh. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để tham khảo thêm nhiều công thức nấu ăn dưới dạng bài viết nha. Cảm ơn các bạn đã xem và ủng hộ kênh. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo nha.